Một buổi sớm tinh mơ, giữa lòng phường Ninh Diêm, thị xã Ninh Hòa, chúng tôi bắt đầu hành trình khám phá một di tích kỳ lạ, ngôi mộ cổ bị lãng quên trong khu vực phía sau làng. Dưới tán cây lâu năm, ngôi mộ cổ hiện lên bề thế rộng lớn. Những dòng chữ trên bia mộ đã phai mờ theo thời gian, để lại sự im lặng kéo dài hàng thế kỷ. Cái mộ này bị đào rồi. Đào thì bên trong không biết còn cái gì không. Bởi vì gai góc. Không ai biết vì sao nó lại bị đào lên. Nhìn vào bên trong, một lỗ trống sâu hun hút kéo dài gần hết phần mộ. Có người cho rằng đây là dấu tích của những kẻ săn cổ vật. Chữ Lưu, đây chữ Thiên, cổ, chữ gì đây? Vĩnh, Hưng, Sương. Phía sau ngôi mộ, một bài phú Hán cổ còn sót lại. 4 câu thơ ngắn gọn mà hàm sâu triết lý sống và chết. Quan ấm yểm thế nhất mộng trường, thọ yểu tồn vong sự lý thường. Thần linh tạo vãng an lạc sử, trấn lưu thiên cổ vĩnh hưng xương. Ai là người yên nghỉ tại đây? Vì sao phần mộ bị đào phá? Và liệu linh hồn ấy có thật sự được an lạc? Chào mọi người, chào mừng mọi người quay trở lại kênh Gỏi Vlog. Hôm nay thì được bà con người dân ở phường Ninh Diêm giới thiệu cho tụi mình tìm hiểu về một ngôi mộ cổ rất là đặc biệt. Ngôi mộ cổ này nó nằm trong khuôn viên của nhà dân. Và mấy chục năm nay thì hầu như người ta không có thông tin gì hết, chỉ coi đó là một ngôi mộ cổ bí ẩn thôi. Thì hôm nay mấy anh em mình sẽ mời mọi người đi tìm hiểu xem cái sự thật về ngôi mộ cổ như thế nào nha. Mời mọi người. Nè, mọi người theo dõi nha. Đường vào cái hẻm này nó nhỏ xíu ha. Đuổi xe máy chạy à. Mấy cây xoài. Có đường đi vô. Đây mấy cây xoài này mát ghê mọi người. Xoài như xoài bơm. Đôi khi là người ta xây hết, người ta không để chừa đường đâu. Đây có đường vô là hay. Ngay trong khuôn viên nhà người ta luôn. Khuôn nhà đúng là nhà người dân vẫn sinh sống chứ không phải là đất hoang gì. Wow, đây có cây xoài nè mọi người. Xoài đẹp ghê chưa? Qua coi cây xoài này xíu. Wow, xoài này xoài gì ta? Giống phượng tượng quá hay. Tượng hả? Giống phượng tượng ghê. Cái đỏ đỏ nhìn đã hay. Đẹp ha. Chúng ta vô trong xem ha. Tới nhà rồi mọi người. Và đây là cái ngôi mộ cổ mà anh em mình đã giới thiệu ban đầu clip này mọi người. Mời mọi người tới xem cận cảnh chi tiết ngôi mộ như thế nào nha. Vẫn như là những ngôi mộ cổ kia này bằng chất liệu là vôi em ha. Vôi nhưng mà đặc trưng. màu này em thấy thành quách còn rất là rộng, vẫn còn thành đầy đủ nè. Đây có cái khám sâu này. Thôi mà trước tiên anh em mình làm cái lễ thắp nén nhang cho người đã khuất rồi mình xin phép mình quay tiếp ha. Rồi mọi người tham quan mộ nha, em thắp nhang cái rồi mọi người tham quan tiếp. Cây cối bám xung quanh. Thường là chỗ này thì có mấy cái hoa văn này nè mọi người, vẫn còn một số cái hoa văn nè. Đó, vẫn còn hoa văn nè. Nhưng mà chữ nghĩa thì cái mộ này thì mất hết rồi, không còn ngay cả hình dáng cũng đã bị mai một. Hoa văn này là hình con phượng đúng không em? Phượng.
Cung phượng vậy có tượng trưng cho người nữ gì không ta, hay là chỉ là hoa văn ngẫu nhiên trên xung quanh bức mộ này? Tí nữa mình coi thử còn bia không, còn bia thì mình sẽ coi thử là người nữ hay người nam. Ừ. Kiến á, kiến nhiều lắm. Kiến đây có kiến nhiều lắm. Rồi giờ chúng ta đi thắp nhang xong chúng ta sẽ khám phá ngôi mộ này nha. Này để đâu? Đây những cái bia này, đây là cái lắp cho nên cái bia nằm dưới đây này. Bị lấp nhiều quá, sau một thời gian thì Lắp lên cả gần cả mét. Mọi người theo dõi xem những cái hoa văn. Đây cũng này, hoa văn. chỗ này cũng có hoa văn nè. Tức là cái chân móng lên để là 6 tấc rồi. Thì cái mộ này đất bị lắp lên tới cái thước á. Cái hoa văn rất là đẹp. Anh thấy nhìn sơ qua những hoa văn này toàn như là đi về Phụng, về Phượng Hoàng không ha? Dạ. Nè, ngay cả cái này nè, cameraman quay cho mọi người xem cái hoa văn này ngay chỗ cái trụ này, đúng không? Cũng có nét Phượng Hoàng này, cúc sen, đài sen thì còn. Tại vì rất là tiếc cái thông tin của ngôi mộ này lần trước này, trong cái khám trước này. Ở đây nè em ơi. Đây trong cái khám này thì dịch là tôi có không? Đấy, anh thấy không? Cái bia này đó thấy không? Đấy, cái bia ngôi mộ nằm đó thấy không? Tức là bị lắp rồi cho nên là không Bị lắp nhưng mà anh cũng vỡ hết rồi. Vỡ. Bên hông này như sẽ còn 2 câu đối đúng không ta? Còn 2 câu đối. Nhưng mà cái phía trong của cái bia rất là rộng nha. Mình thấy sao? Tức là cái người cũng chức vụ cũng lớn. Thì có cái gọi là cái này gọi là cái gì? Hoa văn. Cái vòng bia ở trong. Đó, cái người thấy không? Đắp hoa văn rất là đẹp. Nói chung là cái mộ này là niên đại cũng là 200 tới 300 năm. Vấn đề thứ hai nữa là gì? Là ngôi mộ này chắc chắn là quyền quý bởi vì xây cái quy mô. Cái ngôi mộ rất là rộng, có thành ngoài thành trong. Cái thành này chiều ngang khoảng tầm 4 mét, 4 mét, chiều dài khoảng tầm 5 đến 6 mét. Rất là rộng và bề thế. Nhưng mà rất là tiếc là gì? Cái thông tin của cái ngôi mộ này nằm phía trước này. Nhưng mà bị lắp. Thứ hai nữa là cái bia không còn nữa, cái bia bị đục rồi. Rồi đặc biệt mọi người xem này. Xem cái mộ này bị đào rồi. Đào thì bên trong có còn cái gì không? Bởi vì gai góc không nhìn không rõ. Quan tài có thể nằm sâu lòng đất, họ đào tới đó thôi, còn lắp lại á. Đây là cái bảo quản ngôi mộ mà. Đấy. Ở phía trước cái án này còn chữ nè. Đúng rồi. Rồi chúng ta thấy có một cái tấm bia ở sau này, đây có một trùm hết. Đây mọi người xem ha. Có dấu tích lại là của tấm bia này thôi, nhưng mà không biết nội dung bia cái gì. Để xem thử có những chữ Hán rồi có khó đọc. Thì chữ này như là chữ
như chữ Quang á, nó bị chá rất là độc. Chứ đây như là chữ ở xa nhìn có thể đọc được. Như chữ Pháp, chữ Pháp nè, chữ mặt nè, lập, nhất. Họ khắc chìm bên trong lại bị đục lỗ nên khó đọc. Rồi chữ này là chữ ở trên bộ vũ, dưới bộ điền là chữ lôi nè, thiên, chữ tại, chữ tồn này, tồn tại á, là bên ấy này đúng rồi, chữ tồn. Rồi chữ này là chữ, ôi khó đọc quá, rất là nhiều chữ khó đọc. Chữ này đọc không ra nữa, mờ quá. Rồi chữ này họ lý nè, chữ lý, lý đây là họ lý nè, còn lý đây là lý là dặm nè, có bộ vương nè. Đó, chữ này chữ như chữ thần là sao á. Rồi thần linh tảo, thần nè, linh nè, tảo nè, tảo là sáng sớm á, thần linh tức là thần linh thôi. Đó, tảo là sáng sớm nè. Vãng, tảo vãng, an, chữ quả hay sao á, chữ hưng, an hưng nhạn, thần linh tạo quả, An hưng nhạn, thần linh tạo vãng nhá. An hưng nhạn tức là gì? Cái câu đó nghĩa là thần linh sáng sớm họ đi á, sáng sớm họ đi. Này là an hưng tức là an ổn và hưng thịnh này. Cái nhạn đây là cái mép, tức là cái câu này nghĩa là buổi sáng sớm thần linh đi á, gặp được thần linh á là được an nhàn, là may mắn. một buổi sáng sớm may mắn nào đó. Tại vì chữ này em đọc chữ nhạn thôi chứ không phải đâu, tại vì nó mờ lắm. Rồi câu này là chữ này chữ gì qua chữ tháp hay gì chữ đó, em tra lại cho mọi người nè. Chữ lưu, đây chữ thiên, cổ, chữ gì đây, vĩnh, hưng, xương, cũng có nghĩa là như cái mã này, như một cổ này thì nó tồn tại. Lưu thiên cổ này tức là tồn tại ngàn năm. Đó, thì vĩnh viễn là hưng thịnh và xiển dương lên. Đó, cái xương sướng nè ở trên là cho đời sau hả? Đúng rồi, đời sau. Cho những người chăm nom hay sao? Thì cái này nội dung của bút bia này em sẽ chụp về, em sẽ chú thích sâu cho mọi người ha, tại vì chữ rất là mờ, mà giờ chúng ta mà chà ra này nọ nó sẽ mất đi cái cổ của nó, cho nên là để em nó chụp lại về em sẽ scan ra cho nó rõ chữ, em đọc cho mọi người sau. Nói chứ nôm na là gì, bức này á là nói là cái mộ nằm ở đây. Thì cũng mong muốn rằng là sau này á nó dù có sét đánh nè, lôi đại nè, thì sét đánh cỡ nào chăng nữa, hoặc là thời tiết thay đổi thế nào chăng nữa thì cũng không bị hư hao, trường tồn với đất trời nè. Là vô xử lý nè, cái gì đó em động ra để mới cho tồn tại đất trời lâu năm. Rồi thần linh sẽ đi tới đi lui cái ngôi mộ này là nó sẽ là gì, gọi là cho ngôi mộ này an bình và hưng thịnh. Rồi cái câu cuối là có thể là nói là gì, cái mộ này lưu truyền ngàn năm mà nó sẽ giúp cho con cháu sau này xiển dương phát huy lên. Đấy, thì cái bia này là vậy, nhưng mà nội dung chính là như thế thôi, không biết tên của vị này là gì. Thì bên hông cũng có cái câu đối bên hông này, hay câu đối hai bên. An vạn tải sướng. Cái này là họ làm trụ xong họ đắp lên sau nè. Đắp lên sau họ mới ghi chữ đúng không? Như vậy đúng không? Nhưng mà cũng là chất liệu là vôi luôn đó chứ không phải xi măng. Đấy. Cái chữ vạn thôi đúng không? Chữ vạn nè. An vạn, an ổn ngàn năm. Tải tức là vượt qua, trải qua, tải trong vận tải này nọ là chữ tải này. Đấy. Chữ sướng xương nè. Đó là gì? An nhàn, là an ổn. Con mộ này mục đích là chúc cho cái câu chúc này là an ổn vạn năm. Trải qua thời gian khắc nghiệt thế nào hoặc là thiên nhiên thế nào thì vẫn tồn tại. Đây là câu bên trái, bên phải ha, trên đâu còn phải. Thì này phải chui cũng gì à. Cho nên là các bạn xem, quý vị xem thì nhớ like cho subscribe cho kênh để kênh có động lực tìm hiểu thêm các nguồn mộ cổ nữa. Bởi vì làm đây
đọc những chữ Hán nó rất cực nè. Chữ Bất nè. Bất. Bất với chữ Tạo thôi, tạo cái bộ xước. Tạo chữ Niên nè. Em thấy là nó ghi cái này là chữ Niên hoặc là chữ Bình. Thì chỉ có một chữ Niên thì cho là Niên thôi. Bất chữ Tạo hay đúng chữ Tạo. Bất Tạo Niên. Chữ này là chữ bộ thạch bên, bộ kia bên, hình như chữ Hùng hay sao á. Đấy. Rồi, tới nữa em sẽ check lại những cái chữ này cho rõ, em sẽ chú thích sâu cho mọi người ha. Thì nó nôm na cái câu này có nghĩa là Bất Tạo Niên, nó còn một chữ nữa không ta? Bất Tạo Bình Niên hay sao, không phải Niên đâu, Bình Niên. Tức là 5 câu, 5 chữ đúng không? Kia cũng 5, đây cũng 5, đối mà. Bên kia 5 này 5. Thì cái nghĩa này nó không rõ tại vì chữ đi mất rồi. Có cái chữ này đọc ra được hết câu này. Đấy, như chữ Hùng rồi nè. Thì nó nôm na là gì, không có ai có thể thay đổi được, hoặc là không thể ai cải tạo được trong gọi là gì. Chữ Niên Hùng như thế này là em không biết là họ ghi như thế nào để gì kiểm tra lại, bởi vì dịch bia mộ hoặc những câu đố này rất là khó, cho nên là em sẽ chú thích sao cho mọi người ha. Và đây là phần phiên âm cũng như là dịch nghĩa của bài phú này nha mọi người. Quan ấm yểm thế nhất mộng trường, thọ yểu tồn vong sự lý thường, thần linh tạo vãn an lạc sử, trấn lưu thiên cổ vĩnh hưng xương. Và phần nghĩa của nó là ánh sáng ấm áp chiếu rọi thế gian như một giấc mộng dài, sinh tử đều là thường tình trong đời, các thần linh đã sớm rời đi đến nơi an nhàn, giữ gìn trấn an muôn đời, vĩnh viễn bảo vệ xương cốt. Và đây là phần nội dung của câu đối phía bên trái nha mọi người. Phiên âm Hán Việt có nghĩa là an vạn tại xương, còn dịch nghĩa có nghĩa là bình an rạng rỡ mãi vạn năm. Còn nội dung câu đối phía bên phải này mọi người, phiên âm Hán Việt có nghĩa là phúc tạo bình niên sát, còn dịch nghĩa là phúc đức tạo nên ngang với đất trời. Ok mọi người nha. Và nếu trong lúc dịch á, thật sự dịch bia mộ này nó rất là khó, bởi vì nó thuộc thể khó trong gọi là dịch thuật chữ Hán, cho nên là trong lúc mà dịch thuật ra thì mọi người có nếu hiểu biết thêm về vấn đề đó nữa thì mọi người góp ý với em ha. Bởi vì trí thức mọi người thì sẽ có hạn, cho nên cũng mong là mọi người cùng nhau xây dựng cái kênh. Rồi chúng ta sẽ tham quan một lượt nữa ngôi mộ này để tìm thử còn cái chứng tích gì nữa hay không, để chứng minh ngôi mộ này là ai không nha. Nhưng mà cái ngôi mộ này là nó tính là xây rất là vững vàng. Thứ hai nữa là thành vách này, mọi người thấy này. Trụ này thấy không? Đó là làm rất là bài bản trong cái khuôn viên để đi thăm viếng ngôi mộ. Mặt đây là gì? Mặt đây mặt sau. Khi mặt trước đáng lẽ là có cái bia trước, bơi vào rào kia có cái trụ nữa. Nhưng mà giờ rào của người ta rồi, chia nhau ranh giới ngôi mộ rồi, nên không qua được. Thứ hai nữa là gì? Là cái hoa văn thì còn hình phượng và những cái hình bông hoa thì chắc chắn là cái mộ này thiên hướng về người nữ, hoặc là người văn, quen văn, hoặc những người làm về cái công việc. Không, cái đó cũng không chắc anh, nhưng mà cái tỷ lệ mà phượng với hoa á, là thiên về người nữ là chủ yếu. Còn họ là chức quyền thì cũng chưa chắc mấy, nó 50-50 thôi. Bởi vì có mộ này lại khảo sát xung quanh thấy là hoa này, phượng này đó, tại vì không có cái hình dáng này của con rùa hay là của con hổ, con lân, con rồng, chỉ có là phượng thôi. Phượng thì cái liên quan người nữ là nhiều. Thật sự ra cái mộ này thì hô phế lắm, bị đào rồi. Thứ hai nữa là không ai trông, cũng tiếc cho một cái thời xưa họ làm có gọi là có tiếng có tâm, hoặc là những người xưa họ có công này nọ, kiểu mà giờ mai một cái này rất uổng. Nhưng mà đặc biệt là cấu trúc sâu á, nôm na là gì, ta tự hào ta làm những việc tốt, việc này nọ kia, những việc mà ok á, việc có công á, thì nó lưu mãi ngàn năm không sợ, dù có thiên nhiên có thay đổi như nào nữa thì cái mộ vẫn trường tồn. Đó câu đố bên này. Ở vạn an á, cái vạn an đó là an ổn trong vạn năm, tức là 10.000 năm, một vạn là 10.000 năm mà, đúng không ạ? Thôi chúng ta tham quan tiếp ha. Thấy còn gì không? Tiếp tục đi một vòng mọi người ơi. Giờ mọi người chú ý là đây là cái khảm sâu này, đây là mặt sau của mộ này, chứ không phải mặt trước đâu nha. Còn mặt trước là ở trước kia có cái bia mà bia bị đục rồi, và trong mộ cũng bị đục rồi. Đấy thì cái hướng mà quay về hướng Tây
nó không phải chính tây, nó là chết về hướng tây nam, khoảng cỡ 7 tới 8 độ. Cái hướng này là gì? Là đầu nó sẽ nằm bên kia, chân nằm đây, chân ra biển, đầu lên núi, đúng không? Hướng tây là hướng núi, thì cái đầu ở chỗ kia, phía trước. Và đặc biệt nữa là cái tường thành này dày cũng 50-60. Thì thời đó mày xây những cái bức tường thành thế này là những người có tiền, đặc biệt có tiền chứ, quyền tính sau. Tiền có trước cái đã, và có khuôn viên đi tham quan trong ngôi mộ nữa, cho nên là có quyền. Hả? Có quyền nữa. Có quyền, có khuôn viên. Đấy thì rất là tiếc là không có cổng bia để đọc cho mọi người biết là người nam hay người nữ và sinh ngày tháng năm nào, chỉ đọc được cái tấm bia sau thôi, là cái câu vịnh, câu phú chúc cho cái ngôi mộ trường tồn mãi ngàn năm. Tính ra người này cũng ngông, ngày xưa họ cũng ngông đó, họ nói là chấp luôn ngàn năm là không suy nhê. Quá dữ. Nhưng mà tôi thấy hoa văn này là hoa nào là phượng thì chắc chắn một điều là tỷ lệ cao là người nằm trong này là người con gái, người nữ. Tại vì trong những cái ngôi mộ cổ của con đi á, là người nam á, họ sẽ là gì? Nếu có quyền quý á, thì rồng, còn không là hổ với lại kỳ lân. Cái này bây giờ cũng chú nói cho con nghe, hồi xưa là cũng có ông ở gần đây nè, nằm trên bao là ôi gì ông thấy vàng. Thấy vàng chính là con ghè mà là nó bắt là nó một bầy ghè luôn, nói chung là con ghè mẹ nó một bầy con 7-8 con ghè con mà chụp không được, vì máu đập cái này ra nó tìm. Ông bắt đầu ông nghe, ông mơ thấy xong rồi ông kể lại. Ông nẹp theo. Ông là người đập luôn hay là ông kể lại người ta đập? Ông kể lại xong người ta đập. Mà con nghĩ là ngôi mộ này xương cốt vẫn còn giữ, bởi vì họ đào tới trong nè, họ không đào xuống dưới hết. Đúng rồi. Cho nên là cái quan á vẫn còn ở dưới. Họ chỉ đào cái lớp đất mà mình đổ lên thôi. Cái lỗ trống này lỗ là chú là tưởng cái quan nằm ở chỗ này, trong này mà không phải. Nằm ở dưới, sâu dưới nữa. Tại vì chú thấy cái nền lên, cái móng lên á, bèo nhất là cái móng này á, để người ta đi bộ trong này tham quan cái mộ á, thì nó phải là cỡ 8 tấc. Thì đất mình nhà mình lắp nữa. Thì cái ngôi mộ này bèo tới đây nè. Mà lắp hết rồi á thì cái quyệt cái quan sẽ nằm sâu ở dưới cỡ thứ hai nữa. Đấy. Những ngôi mộ này chắc là không còn ai biết tới. Không ai biết, mộ này không ai biết, hồi giờ lâu không có ai đâu tới mộ này đâu. Xưa giờ đâu có ai tới đâu. Chỉ đỡ gì thôi. Câu đối rất là hay. Câu đối đó nôm na nghĩa đó là người sở hữu ngôi mộ này là thách thức thời gian luôn á, là một vạn năm á, tức là 10.000 năm là ngôi mộ không hư. Thứ hai nữa là gì? Là chính giữa nó có cầu trúc, là ngôi mộ này ở đây là được thần cách bảo vệ, tức là các cái vị thần ở đây bảo vệ, là sáng sớm các vị thần đều đi, cho nên không có sợ gì hết á. Đấy thì ngôi mộ này có cái bia đó, nội dung là vậy. Về cái mộ này không đi là đúng, hồi giờ đâu có ai phá. Đúng rồi. Xung quanh mơ gặp rồi mới bị phá, đúng không? Xung quanh đây rất là nhiều mộ thời đó, nhưng mà tới bây giờ những ngôi mộ kia là mất hết, còn mỗi ngôi mộ này nguyên luôn hồi giờ luôn á. Đúng rồi, ông này ông nói cái câu đó y chang luôn á. Không ai phá cái mộ này luôn. Tại sao người ta không có phá được? Nói còn dở da gà nè, thiệt đó là cái nội dung của cái bia á. Đúng rồi. Là họ có một gì đó như họ rất là ngông cái tính cách của họ phải là ngông cuồng đâu. Đúng rồi. Thì họ chấp nhận là thách thức thời gian là 1.000 năm sau luôn, ngôi mộ này vẫn trường tồn, yên bình. Thì cái bia ở sau nội dung là nôm na là vậy. Đúng rồi, gặp nhà của người ta là tao phá rồi. Ta không có đồng đỡ kiểu này, ta đỡ cho cái không gian của người ta rộng á, mà ta không có phá được, vẫn đỡ gì nghiêm thủy luôn. Cho mình cứ để bảo quản vậy thôi, rồi mỗi năm cứ dãy cỏ sơ cho đẹp. Thấy vậy nếu như ngôi mộ được như cấu trúc á, là thần cách bảo vệ á, vậy mà thì chú ở đây là ok lắm. Người hậu thế mình bảo vệ ngôi mộ này thì mình sẽ được gọi là chúc phúc rồi. Mọi người thấy nè, đây khoảng cách đi vô đây nè, nó sẽ là 8 tấc mấy nè, nó thuận thước lỗ ban luôn nè, cái khung này nè. Mọi người thấy cái lỗ ban đo là 8 tấc mấy á, nó sẽ đúng vô cái cung đại cát. Bên kia cũng vậy, bên vô bên đó ra bên này. Đúng rồi, quay nè. Đó. Tụi mình cũng xin kết thúc video tại đây. Cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi. Hy vọng sẽ được mọi người đón nhận trong những video tiếp theo. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Được rồi, thôi bác vô nghỉ ngơi nha. Cảm ơn nhiều.